Chắc hẳn các bạn còn nhớ những ngày xưa cũ khi chúng ta dùng những chiếc điện thoại Nokia cục gạch hay những chiếc smartphone đời đầu. Đó là cái thời mà mỗi khi lỡ tay làm rơi điện thoại xuống đất, máy sẽ văng ra làm 3 mảnh, thân máy một nơi, nắp lưng một nẻo và cục pin thì văng tuốt vào gầm giường. Lúc đó chúng ta chỉ việc bình tĩnh nhặt từng món lên, thổi phù phù cho sạch bụi, lắp pin vào, đóng nắp lưng cách cạch rồi bấm nút nguồn. Chiếc điện thoại lại sáng đèn và hoạt động bình thường như chưa hề có cuộc chia ly. Ngày đó, nắp lưng tháo rời là một điều hiển nhiên. Ai ra đường cũng thủ sẵn trong túi một hoặc hai cục pin dự phòng. Hết pin ư? Chỉ cần mất vài giây để cậy nắp lưng, rút cục pin cạn kiệt ra, nhét cục pin đầy ắp vào, bạn lại có 100% pin ngay lập tức, như là thay pin máy ảnh bây giờ. Không cần phải cắm dây sạc rườm rà hay ngồi đợi chờ mỏi mòn. Thế nhưng hãy nhìn vào chiếc điện thoại bạn đang cầm trên tay bây giờ mà xem. Nó là một khối liền mạch, kín bưng. Bạn không thể tự mở nó bằng tay không được nữa. Nếu muốn thay pin, bạn phải mang ra cửa hàng, nhờ thợ dùng máy sấy nhiệt hơi nóng, rồi dùng dụng cụ chuyên dụng cạy lớp keo siêu dính ra. Vậy thì điều gì đã xảy ra? Vì sao một tính năng tuyệt vời và tiện lợi cũng như thần thánh như vậy lại biến mất hoàn toàn khỏi thế giới công nghệ? Vì sao pin điện thoại tháo rời đã biến mất? Thực ra thì chẳng có gì tự nhiên sinh ra và cũng chẳng có gì tự nhiên mất đi. Sự biến mất của viên pin tháo rời là một sự đánh đổi. Các hãng điện thoại đã quyết định bỏ đi tính năng này để đổi lấy những thứ khác mà chúng ta và tất nhiên là cả họ mong muốn hơn. Lý do đầu tiên và cũng là lý do dễ thấy nhất, nó nằm ở vẻ bề ngoài của chiếc điện thoại. Ngày xưa để nắp lưng có thể dễ dàng tháo ra và lắp bằng ngón tay, người ta bắt buộc phải làm nó bằng nhựa. Nhựa thì dẻo, dễ uốn cong và có thể làm các ngàm gài. Cậy cái nắp nhựa ra, nó cong lên một tí rồi bung ra. Nhựa rất bền trong việc tháo lắp liên tục. Nhưng vấn đề của nhựa là nhìn nó không được sang. Khi điện thoại ngày càng đắt tiền, người ta không muốn bỏ hàng chục triệu đồng chỉ để cầm trên tay một cục nhựa. Họ bắt đầu thích những thứ lấp lánh hơn, lạnh lẽo hơn và cứng ráp hơn. Đó là kim loại và kính. Thế là các hãng công nghệ, dẫn đầu là Apple với chiếc iPhone, đã nghĩ ra một cách gọi là thiết kế nguyên khối. Tiếng Anh gọi là unibody. Thiết kế nguyên khối nghĩa là toàn bộ thân máy được đúc từ một khối kim loại hoặc kẹp giữa hai tấm kính được dán chặt bằng loại keo công nghiệp siêu chắc chắn. Không có ngàm gài nữa và cũng chẳng có chốt nhựa. Mọi thứ liền mạch như một viên ngọc. Thiết kế này giúp chiếc điện thoại trông cực kỳ sang trọng, bóng bẩy, cầm vào tay có cảm giác rất chắc và đầm. Nhưng cái giá phải trả để có được sự sang trọng liền mạch đó chính là bạn không thể tự ý mở nó ra được nữa. Viên pin chính thức bị nhốt kín bên trong chiếc điện thoại. Đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai cực kỳ quan trọng, đó là khả năng sinh tồn của chiếc điện thoại. Đồ điện tử thì rất là sợ nước. Ngày xưa, lỡ tay làm rơi điện thoại xuống nước thì coi như là tỷ lệ chết rất là cao, hoặc là đi mưa cũng rất dễ bị dính nước. Người dùng mới bắt đầu phàn nàn. Tại sao một cái máy đắt tiền như vậy lại dễ hỏng chỉ bởi một cốc nước đổ vào? Thế là các kỹ sư bắt tay vào một việc làm cho điện thoại biết bơi. Hay nói đúng hơn là điện thoại chống nước được. Ngày bé mình nhớ không nhầm, quảng cáo của điện thoại hình như của hãng Motorola chống nước, người ta thả luôn vào một cái nồi canh hay là một cái bát canh gì đấy. Để một chiếc điện thoại có thể ngâm nước sâu 1-2 mét trong nửa tiếng mà không sao, tức là đạt chuẩn chống nước IP68 mà bạn hay nghe quảng cáo, nó phải kín như một chiếc tàu ngầm, ví von như thế mới khủng khiếp. Nhưng làm sao để kín? Câu trả lời là keo dán và ron cao su. Các kỹ sư phải chát keo chuyên dụng ở mọi kẽ hở, từ viền màn hình cho đến mặt lưng. Mọi lỗ hổng như là khay sim hay cổng sạc đều có vòng cao su nhỏ xíu chặn nước lại. Bây giờ bạn thử nghĩ mà xem, nếu mặt lưng có thể tháo và thay liên tục bằng tay, làm sao mà dán keo vào được? Nếu dùng ron cao su ở nắp lưng thì sau vài chục lần bạn mở và thay pin, miếng ron đó sẽ bị giãn, bị bám bụi và không còn khít nữa. Chỉ cần một sợi tóc lọt vào khe hở, nước sẽ chui trong đường đó và làm máy hỏng ngay lập tức. Vì vậy, để biến chiếc điện thoại thành một pháo đài bất khả xâm phạm trước nước và bụi bẩn, các hãng bắt buộc phải hàn kín các cánh cửa lại. Không còn nắp lưng tháo rời, nước sẽ không còn đường nào để vào trong nữa. Bạn có thể tự tin nghe điện thoại dưới trời mưa to, hoặc lỡ tay làm rơi máy xuống hồ bơi thì vớt lên, lau khô là dùng được bình thường. Sự an tâm này đáng giá hơn việc tháo được cục pin rất nhiều. Như vậy là chúng ta đã có hai lý do rồi, và bây giờ chuyển đến lý do thứ ba. Lý do thứ ba thì liên quan đến cái diện tích bên trong chiếc điện thoại. Điện thoại ngày nay có quá nhiều thứ. Ngày xưa máy chỉ có một cái camera bé tí, bây giờ máy nào cũng 3-4 cái camera to đùng, rồi thì anten bắt sóng 5G, loa kép, cục rung phản hồi, cảm biến vân tay nằm dưới màn hình, hệ thống tản nhiệt để máy không bị nóng khi chơi game. Tất cả những linh kiện này đều cần chỗ đứng và chúng giành giật nhau từng mm không gian. Trong khi đó, con người ta lại luôn thích điện thoại phải thật mỏng.
Ai cũng muốn cầm một chiếc máy mỏng nhẹ, thanh thoát, đút túi quần không bị cộm. Vậy làm sao nhét thêm cả đống đồ chơi đó vào một cái máy mỏng dính? Cách duy nhất là thu hẹp diện tích của mọi thứ, bao gồm cả pin. Ở đây có một bí mật về kỹ thuật. Cục pin tháo rời tốn nhiều diện tích hơn bạn tưởng. Và lý do thứ tư, như đã nhắc sơ qua ở trên, chính là sự an toàn của người dùng và uy tín của các hãng điện thoại. Việc thiết kế pin gắn chết vào bên trong máy giải quyết triệt để vấn đề này. Khi người dùng không thể tự tháo pin ra, họ không thể tự ý nhét những cục pin kém chất lượng vào máy được nữa. Mọi linh kiện đều do chính hãng kiểm soát từ đầu đến cuối, như vậy là tránh giảm được cháy nổ. Chiếc điện thoại trở thành một thiết bị an toàn, giảm thiểu tối đa nguy cơ rủi ro về điện. Tất nhiên chỉ là giảm thiểu tối đa thôi, chứ còn rủi ro thì vẫn có. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nói về một lý do thực dụng hơn một chút. Cái lý do này có thể là bạn không quan tâm, nhưng mà các hãng điện thoại rất là quan tâm để họ không trang bị cái viên pin gắn rời ở trên chiếc điện thoại. Về mặt bản chất vật lý, pin lithium-ion trong điện thoại sẽ bị hao mòn theo thời gian. Sau khoảng 500 lần cắm sạc, tương đương với khoảng 2 đến 3 năm sử dụng bình thường, dung lượng pin sẽ sụt giảm rất nhiều. Chúng ta hay gọi nôm na đó là chai pin. Khi pin bị chai thì cách xử lý gọn gàng đó là bạn hãy thay pin. Nếu mà pin ngày xưa là pin rời thì cầm khoảng 150 cho đến 200 ra cửa hàng linh kiện, mua một cục pin mới, tự bóc nắp lưng thay vào, thế là xong. Chiếc điện thoại lại trâu bò như ngày đầu mới mua. Nhờ thế một chiếc điện thoại có thể dùng mấy năm mà không cần đổi máy mới, pin vẫn còn ngon mà. Nhưng đối với các hãng công nghệ lớn, việc bạn dùng một cái máy tới khoảng 4 đến 5 năm là một tin buồn đối với doanh số của họ. Họ muốn bạn mua máy đời mới mỗi năm hoặc chậm nhất là 2 năm một lần. Khi chiếc smartphone nguyên phối của bạn bị chai pin sau 2 đến 3 năm, mọi thứ trở nên tồi tệ, bạn không thể tự thay, chi phí cho một cục pin chính hãng lúc này cũng cao. Và kể cả chi phí không cao thì cách thay pin nó cũng ngốn tiền, ngốn thời gian, rồi là nhiều người phải tìm hiểu các thứ. Thế là người ta mới bắt đầu ngại. Người ta mới nghĩ rằng thôi cái máy này nó cũ quá rồi, tã quá rồi, chịu khó cố thêm tí tiền mua luôn cái máy đời mới dùng cho sướng. Thế là bạn đi mua cái điện thoại mới trị giá hàng chục triệu đồng thay vì chỉ bỏ ra một số tiền nhỏ hơn để thay cục pin. Tổng kết lại, việc thay những viên pin có thể tháo rời nhanh chóng là một điều đáng tiếc, giống như việc chúng ta chia tay một người bạn cũ đáng tin cậy. Cảm giác lắp cục pin mới, khởi động lại máy đầy 100% sinh lực thực sự là một trải nghiệm rất sướng mà smartphone nguyên khối hiện nay không thể nào mang lại. Nhưng cuộc sống là một chuỗi những sự lựa chọn và đánh đổi. Đổi lại việc không thể cạy nắp lưng, chúng ta có được những chiếc điện thoại mỏng như lưỡi dao, mặt lưng kính lấp lánh như đồ trang sức. Chúng ta có những chiếc máy dầm mưa không hỏng, rơi xuống nước không chết. Chúng ta có những viên pin khổng lồ dùng cả ngày không hết và công nghệ sạc cực nhanh, xua tan mọi nỗi lo âu. Sự biến mất của pin tháo rời là một minh chứng rõ ràng nhất cho việc công nghệ luôn tiến về phía trước. Nó thay đổi để đáp ứng những nhu cầu cao hơn, khắt khe hơn của con người về cái đẹp, sự an toàn và hiệu năng mạnh mẽ. Dù trong tương lai, dưới sức ép của luật bảo vệ môi trường, các nhà sản xuất có buộc phải thiết kế lại cách thay pin đi chăng nữa, thì chắc chắn nó cũng sẽ là một phiên bản tiến hóa tinh vi hơn rất nhiều so với chiếc nắp lưng nhựa đơn giản của ngày xưa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.